Triệu Lệ Dĩnh và Vương Nhất Bác có yêu nhau không? 3 chi tiết gây nên sự đồn đoán về tình yêu trên mạng. Những manh mối trong ngành giải trí sẽ không bao giờ thoát khỏi con mắt tinh tường của khán giả. Gần đây, chính phú màn ảnh của Triệu Lệ Dĩnh và Vương Nhất Bác một lần nữa trở thành chủ đề nóng vì bằng chứng tình yêu sắt đá. Khiến siêu phẩm chính phú Du Phi im ắng bấy lâu nay đột nhiên dàn dựng cảnh hồi sinh quy mô lớn. So với sự kiềm chế mà đoàn làm phim thể hiện khi hoàn thành quá trình quay phim cách đây 2 năm. Những chi tiết mà cư dân mạng phát hiện lần này có thể được mô tả là những tương tác bí mật cấp độ sách giáo khoa. Khiến người xem phải thốt lên thế hệ paparazzi này nên nhường chỗ cho những cô gái đeo kính hiển vi. Đòn nặng nề đầu tiên giáng vào những phụ kiện không dễ thấy. Trong những bức ảnh tự sướng mà Triệu Lệ Dĩnh đăng tải trong đen quấn quanh cổ tay thon thả của cô đã gây nên làn sóng bàn tán sôi nổi. Chiếc vòng tay này được người hâm mộ gọi đùa là phong cách cán bộ già Phật giáo. Giống hệt với món phụ kiện mà Vương Nhất Bác đã đeo trong buổi họp báo Storm Chaser nửa năm trước. Điều thậm chí còn thú vị hơn nữa là khi Vương Nhất Bác, người luôn đi đầu trong làng thời trang, xuất hiện với chiếc vòng tay đơn giản này, đã gây ra sự hoang mang chung trong cộng đồng blogger thời trang. Giờ thì trông nó giống như một quả trứng phục sinh được chôn từ trước. Làn sóng đường thứ 2 xuất phát từ sự trùng hợp về mặt địa lý vào đêm giao thừa. Triệu Lệ Dĩnh, người Hà Bắc, và Vương Nhất Bác, người lớn lên ở Lạc Dương, đều có địa chỉ IP ở Giang Tô. Chi tiết có vẻ bình thường này giống như mã mo trong mắt người hâm mộ chính phú. Bạn phải biết rằng Triệu Lệ Dĩnh chủ yếu hoạt động ở Bắc Kinh, Thiên Tân và Hà Bắc trong những năm gần đây. Bác chủ yếu tập trung ở Bắc Kinh và Thượng Hải. Hai người họ cùng xuất hiện ở trấn nước Giang Nam vào đêm giao thừa truyền thống. Khiến người ta khó có thể không liên tưởng đến một lịch trình riêng tư nào đó. Điều thu hút sự chú ý nhất của cư dân mạng chính là chiếc áo khoác vừa được hé lộ gần đây. Chiếc áo khoác phao cổ đứng màu be mà Triệu Lệ Dĩnh mặc trong chuyến đi riêng rất giống với trang phục riêng của Vương Nhất Bác vào mùa đông năm ngoái. Các blogger thời trang đã tìm hiểu sâu hơn và phát hiện ra rằng chiếc áo khoác phong cách trung tính này thực chất là phiên bản giới hạn dành cho nam giới. Điều tinh tế hơn nữa là cả hai đều xắn cổ áo lên cùng một lúc. Ngay cả những biên kịch phim thần tượng cũng cảm thấy tự ti về sự hiểu biết ngầm của mình trong cách ăn mặc. Là một khán giả đã chứng kiến nhiều cuộc tình đỉnh cao, tác giả thấy diễn biến scandal của cặp đôi này khá thú vị. Kể từ khi hợp tác trong phi huyền thoại với hai người đã dần chuyển từ mối quan hệ chị em sang về tương tác bí mật, từ việc mặc chung áo nỉ trong thời gian làm việc chung, đến cùng nhau hát trên sóng phát thanh trong tiệc đêm giao thừa, đến 3 bằng chứng thép được đào lên hiện nay, mọi sự trùng hợp đều nằm trong nhịp đập trái tim của người hâm mộ. Nhưng điều thú vị là không giống như những vụ bê bối khác của người nổi tiếng chết trong ánh sáng. Triệu Vi và Vương Tuấn Khải luôn duy trì sự hiểu biết ngầm tinh tế, không thừa nhận cũng không phủ nhận hoàn toàn, điều này dường như để lại nhiều chỗ cho trí tưởng tượng. Trong ngành giải trí, nơi mà lượng người qua lại là quan trọng nhất, chuyện tình cảm của những người nổi tiếng luôn là con dao hai lưỡi. Nhìn lại hành trình đầy cảm xúc của Triệu Lệ Dĩnh. Từ tuyên bố chính thức về mối tình với Phùng Thiệu Phong trên phim trường, cho đến bước ngoặt thoải mái sau khi ly hôn. Nữ diễn viên 85 tuổi này dường như luôn thực hành phương châm sống đàng hoàng. Là một ngôi sao hàng đầu của thế hệ mới. Cách Vương Nhất Bác tìm được sự cân bằng giữa cảm xúc cá nhân và sự phát triển sự nghiệp trước sự kiểm soát chặt chẽ của công ty quản lý có thể là điểm sâu xa hơn của vụ bê bối kéo dài này. Trong khi cư dân mạng đang tranh cãi gay gắt về việc có nên đưa ra thông báo chính thức hay không, tác giả lại nhớ đến câu thoại của Minh Lan trong Minh Lan truyện. Người ta không thể sống cả đời chỉ quanh quẩn trong sân này được. Có lẽ đối với Triệu Lệ Dĩnh, người đã trải qua nhiều thăng trầm, thà sống một cách trong sáng và tự do như Thịnh Minh Lan còn hơn sống theo kỳ vọng của mọi người, dù sao thì cuộc sống cũng không phải là một kịch bản. Chỉ có bạn mới biết được thăng trầm của chính mình. Liệu vụ bê bối này có phải là sự thể hiện cảm xúc thực sự hay là một chiến lược quảng cáo? Thời gian sẽ trả lời. Với tư cách là khán giả. Suy cho cùng, trong ngành giải trí đầy rẫy sự thật và dối trá,
Về tiên chính phú ấy có thể khiến mọi người mỉm cười cũng là nguồn hạnh phúc hiếm có. Tin 02 Vương Nhất Bác xuất hiện trên trang bìa tạp chí Vogue, giải thưởng thời trang dành cho các ngôi sao nổi tiếng. Phá vỡ mọi nghi ngờ về thành tích của anh. Khi Vương Nhất Bác xuất hiện tại tuần lễ thời trang Paris với kiểu tóc hơi lộn xộn, dư luận đã bùng nổ. Một số người chế giễu anh rằng anh ta dám tự gọi mình là ngôi sao hàng đầu ở tiểu bang này, trong khi những người khác khẳng định rằng hành trình ngôi sao của anh ta đã kết thúc. Chỉ 10 ngày sau đó, nữ thần tượng từng bị công chúng chế giễu này đã đập tan mọi sự nghi ngờ của những người đối với cô bằng một bức ảnh bìa tạp chí Vogue. Có bao nhiêu khó khăn trong ngành giải trí ẩn chứa đằng sau vỏ bọc này? Vogue, tạp chí đứng đầu trong 5 tạp chí dành cho phụ nữ, luôn là Lưu Diệp Phi dựa vào bộ lọc tiền tỷ để mở khóa vấn đề chính. Chu Đông Vũ chỉ đạt ngưỡng sau khi giành giải Kim Mã, và Triệu Lệ Dĩnh, người đã giành được 2 giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất. Cho đến nay chỉ mới chụp ảnh cho phần phụ lục. Ngay cả Dương Mịch, người có mối quan hệ cá nhân thân thiết với tổng biên tập hiện tại, cũng chỉ có thể nán lại bên ngoài cánh cửa trang bìa. Ngược lại, Vương Nhất Bác bị fan da đen chế giễu là diễn viên thất bại trong phim thần tượng cổ trang Nghề Phi huyền thoại, hào quang nam chính trong Nghề Tiên Phong Truy Phong Nghề của anh bị nam phụ cướp mất. Lễ trao giải Kim Kê không mấy tiếng vỗ tay. Việc bị bỏ rơi trong ngành công nghiệp phim ảnh và truyền hình không ngăn cản anh tạo dựng tên tuổi trong ngành thời trang. Đại sứ chế nồ. Người phát ngôn toàn cầu của LVWE, gương mặt đại diện của năm của LCET, cô nắm giữ những danh hiệu cao quý nhất trong 5 thương hiệu xa xỉ hàng đầu. 000 bản vẫn chưa bị phá vỡ cho đến nay. Người ta không thể không hỏi, tiêu chuẩn thẩm mỹ trong ngành thời trang là gì? Vương Nhất Bác diện trang phục hot couture trên sàn diễn một cách thoải mái. Khi anh đẩy một chiếc xe hoa nhỏ trên trang bìa tạp chí Vogue và cười như một chàng trai nhà bên, những người hâm mộ da đen nói anh mặt dài nhưng không ra vẻ cao quý đột nhiên mất bình tĩnh. Ống kính của nhiếp ảnh gia cho thấy cậu bé vừa có nét thanh lịch của người Pháp vừa có vẻ ngỗ ngược của một cậu bé đường phố. Ngay cả những blogger thời trang khó tính nhất cũng thốt lên. Đây có thể là hình thức thẩm mỹ đỉnh cao nhất của thế hệ Z. Chuỗi sự khinh miệt trong ngành giải trí đang được viết lại. Quy tắc trước đây người nổi tiếng trong phim và truyền hình người nổi tiếng trong thời trang đã bị phá vỡ hoàn toàn. Vogue đã phá vỡ quy tắc 5 năm không tuyển dụng người mới cho ông. Thị trường đầu cơ sụp đổ, giá tạp chí trên các nền tảng bán tạp chí cũ tăng vọt gấp 3 lần nhưng vẫn bán hết chỉ trong vài giây. Trong khi người hâm mộ đang than thở về chủ đề siêu to khổng lồ lại không hiểu nổi nữa, họ cũng điên cuồng chia sẻ lại những câu nói thẳng thắn của Vương Nhất Bác trong một cuộc phỏng vấn. Khi được hỏi liệu anh có đặc biệt quan tâm đến ai đó trên WeChat không, anh đã trả lời một cách thành thật, không có ai bị ghim lên đầu cả, khi nói về thói quen ăn uống kén chọn của mình. Anh ấy buột miệng nói rằng, ăn cà rốt chỉ vì chúng có vị khó ăn. Kiểu chân thực yêu bất cứ ai bạn muốn này đã trở thành một hình mẫu thần tượng mới mà giới trẻ đang theo đuổi. Điểm xung đột kịch tính nhất của cuộc phản công này nằm ở chỗ nàng tiên cá đã trở nên nổi tiếng trước khi được phát sóng. Tác phẩm mới của đạo diễn Trịnh Nhĩ đã được tổng biên tập tạp chí Vogue Lưu Xung tiết lộ trong một chương trình phát sóng trực tiếp. Kịch bản hay đến mức khiến công suất của Vương Truyền Quân càng làm tăng thêm sự kỳ vọng. Những người trong ngành điện ảnh và truyền hình đang chờ đợi một trò đùa đột nhiên phát hiện ra. Nếu bộ phim này thực sự trở thành hit, ngay cả vốn liếng chế giễu cuối cùng của họ cũng sẽ biến mất. Bên cạnh việc quay phim, Vương Nhất Bác còn đua xe trên đường núi và biểu diễn trên sàn diễn thời trang. Ngành giải trí không bao giờ thiếu người mẫu. Nhưng hiếm khi thấy những người trong ngành giải trí trong nước biến việc, không làm tốt công việc thành thương hiệu cá nhân. Một cư dân mạng bình luận gay gắt. Những người khác phải vật lộn để tồn tại trong khuôn khổ các quy tắc, nhưng anh ta chỉ đơn giản là phá hủy đường đua và xây dựng lại nó. Lễ hội thời trang. Phim ảnh và truyền hình không cân xứng này phơi bày sự rạn nứt trong hệ thống đánh giá của ngành. Ban giám khảo giải thưởng Kim Kê đánh giá cao chiều sâu của kỹ năng diễn xuất chất tiên phong và thị trường vốn chỉ công nhận giá trị thương mại. Cả ba đều kỳ diệu hội tụ thành một người.
và cuộc tranh cãi được gọi là không xứng đáng với chức vụ đã trở thành chú thích mỉa mai nhất. Hãy xem cuộc chiến trên mạng xã hội. Người hâm mộ đã khoe loạt hợp đồng quảng cáo xa xỉ hàng đầu của anh giữa ba tập đoàn lớn LVMH, Kering và Chanel. Trong khi những kẻ ghét anh lại đào bới ảnh chụp màn hình diễn xuất của anh trong Game of Thrones. Ngành công nghiệp phim ảnh ca ngợi anh vì đã phá vỡ thỏa thuận độc quyền kéo dài hàng thế kỷ của các thương hiệu xa xỉ. Trong khi các nhà phê bình phim tập trung vào những câu thoại mơ hồ trong cái cân. Sự phân chia cực đoan này chính là khía cạnh chân thực nhất của cuộc sống trong thời đại giao thông. Ánh kim loại trên bìa tạp chí Vogue phản ánh sự lo lắng và mong muốn của toàn bộ ngành công nghiệp. Trong khi thì những người sinh sau năm 1995 đã vượt qua họ với tốc độ như đang lướt trên một chiếc xe đua. Có lẽ chúng ta nên suy nghĩ lại. Trong thời đại kinh tế chú ý như hiện nay, giá trị thực sự của một nghệ sĩ là gì?